they have some kind of friction or gravitation, I will take X-rays to see the position of the contact in the evidence. Yes. What happens if it's not in centric relation and the patient is without pain? Right here in the midline of the lower incisors. Look how deep the pipe is. You have to put the build-ups just to be sure that the operative won't be touching with the brackets and they're going to break the brackets. In the 20 by 20. That's so wide. And we started to distalize the cuspid, but as you can see here, we didn't need the whole space. It was not maximum anchorage. So we can see here that we want also to lose anchorage to be able to achieve a better intensification because here was a So that's why we put our coil from the cuspid to the first molar. Because I was planning to use part of the space to retract the cuspid and part of the space to lose anchorage to be able to achieve a better interdigitation. Thì bởi vì tôi muốn dùng một nửa khoảng để di xa răng 5 và răng 3 và một nửa để di gần các cái răng sau để tạo cái lồng mũi. Always when I do extraction in the upper arch or lower arch, the first thing I always do is to bring the cuspid to class 1. Cái điều đầu tiên với những cái ca nhổ răng ở đây ấy, là tôi phải đưa được cái răng nanh về cái tương quan loại 1. After I see that the cuspid is in class 1, if I have space anterior to the cuspid, I'm going to bring the upper incisors back, and the rest of the space I'm going to lose anchorage. Thì khi mà răng nanh đã ở tương quan loại 1 rồi ấy, thì lúc đó tôi có khoảng ở phía trước thì tôi sẽ kéo lùi các cái răng phía trước và khoảng ở phía sau thì tôi sẽ di gần các cái răng sau. At the same time, as you can see here, you see the cuspid how it's already almost in a class 1. Ta nhìn thấy là đến cái thời điểm này thì cái răng nanh nó gần như là ở tương quan loại 1. Now, do me a favor, start to see the lower arch wall. Right, look at this. How we already opened the pipe. I didn't do anything else in the lower Ta nhìn arch. thấy rằng là tôi không hề làm gì với cái dây cung hàm dưới cả. Cái khớp cắn hàm dưới nó bắt đầu mở dần ra. Check the wire here, and look at here already. At this point, I started to bring the cuspid back to class 1. I put a surgical hook distal to the lateral on each side, Thì ở đây and I decided tôi bắt đầu di xa cái răng nanh để đưa về loại 1. Tôi cắm một cái hook ở phía gần của ở phía xa của răng cửa bên. while bringing back the cuspid to start to bring bodily the front upper incisors. Thì tôi cũng cố để tôi được đồng thời là tôi kéo tôi di chuyển tịch tiến các cái răng phía đằng trước. At the same time, as you can see here, we are retracting the canine. You see all the space here. We want to start to lose anchorage here. Ta nhìn thấy rằng là cùng lúc với lại di xa cái răng nanh thì ở đây tôi cũng có làm bắt nhau chặn ở răng sau và cái khoảng nó được đóng bằng cả di gần của răng sau nữa. So look, everything I'm doing at the same time. With the coil, I'm visualizing the cuspid. It's already in class 1. At the same time, I have a surgical hook here, or a hook, and then I have a memory chain going from the hook all the way back to the 7 in order to bring back the anterior teeth and start to retract. And like I said in the morning, all I used was cái hút cái coi memory kéo chain từ răng nanh đến răng and sáu coil để đi springs. xa
cái That's răng all nanh. I have. Đồng thời là That's khi tôi all I kẹp use. vào cái dây cung ở phía xa của răng cửa bên và tôi kéo chun chuỗi vào răng 7 để tôi cũng di chuyển lùi sau của cái nhóm răng trước nữa. At this point, very important, at this point when I was going to do sandwich, I changed from the 2020 Tanso to a stainless steel wire. Cái điểm này cũng quan trọng này, ở cái thời điểm mà di chuyển này ấy, thì tôi thay đổi That từ was my dây second 20 wire in the 20 upper hai thay arch. đồng sang cái dây tiếp diện chữ nhật, cái dây SS. In the lower arch, I only had one wire, 20 by 20 Các bạn seam nhớ stained wire. là cái hàm dưới tôi chỉ có mỗi cái dây cung duy nhất là dây 20-20 ngay từ cái ngày đầu tiên. So here you can see how we already opened the pipe. Look at this. Look at the wire in the lower arch. Do you remember how deep was in front of speed? Các bạn quan sát thấy ở đây tôi đã mở được cái khớp cắn ra rất là nhiều. Nếu mà chúng ta nhìn cái dây cung ở hàm dưới ở đây, nhớ lại lúc đầu cái đường cong spi nó sâu như nào. Look how it's totally straight. All I had Chúng ta to do nhìn is thấy just rằng là cái lift dây the cung này wire. nó thẳng dần ra như thế này. So here, I have a super class one. I overcorrected the crossfit. Ở đây thì tôi đã hơi có điều chỉ quá cho cái răng nanh, tức là chúng ta có super class 1 của And răng I nanh. used a memory chain Và đây tôi sử dụng cái chun chuỗi nhớ from the hook all the way back to the second molar từ cái hốc trên dây cung tới cái răng 7 and came back. và trở lại. So the memory chain goes from the hook to the second molar and comes back, and that's going to allow me with the class 3 elastic to lose the whole anchorage. Thì chúng ta thấy rằng là với cái dây chun chuỗi mà nối từ cái hốc ở trên dây cung từ cái cạnh xa của răng 2 tới răng 7, nó sẽ chập đôi, tức là nó đi đến răng 7 xong nó lại vòng ngược trở lại. Và kết hợp với lại chun kéo liên hàm loại 3 ở đây thì tôi đã đảm bảo được cái kiểm soát cái neo chặn. At this point, as you can see here, most of the space are closed. Because these are already distal, I already lost all the anchorage. Thì như vậy là And I put a chain, memory chain underneath the wire, which was a stainless steel wire, 19 by 25. Thì hàm trên đây là dây SS 1925 nhé. In the lower arch, I kept my 20 by 20 with a memory chain underneath the wire. Ở hàm dưới thì tôi có cái dây cung 20-20 với cái chun chuỗi đi ở dưới dây. Check the overcheck. Check how I already opened the bites. Thay đổi cái độ cắn chìa và tôi cũng đã mở được cái khớp cắn ra ở đây. And at this point that I already closed off the space, I started to use a little vertical elastic Và sau khi đã to đóng see khoảng the rồi ấy, interdigitation. thì tôi đã cho bệnh nhân đeo chun dọc để tôi tạo cái lông mũi tốt. We still have the build-ups here and here, and that's when I decided when all the spaces were closed to remove the build-ups and see how easy to push. Thì nhớ là trong sau chúng ta vẫn đang có cái nâng khớp, chính vì thế mà sau khi đã đóng hết khoảng rồi tôi sẽ tháo cái nâng khớp ra để tôi xem là cái khớp nó đóng thế nào. Now look at this, midline perfectly on. Chúng ta nhìn ở đây thì đường giữa hoàn toàn là thẳng. We opened the pipe. You remember it was totally flat. Chúng tôi đã mở được khớp ra, nhớ là lúc trước cái độ cắn Now, nó rất là this sâu. discrepancy between both incisors, I left them on purpose because I wanted to see which height was going to look better with the Chúng ta nhìn patient. thấy ấy là hai cái răng cửa này nó không bằng nhau. Tôi vẫn đang để như vậy để tôi đang quan sát xem rằng là cái chiều cao của răng cửa nào trông sẽ đẹp hơn thì tôi mới chỉnh. I used the vertical elastics, and at this point, I noticed that I'm going to have to do some changes here because can you see this distal cusp? How we have an interference here? You cannot do that. You're going to have problems. Cái nâng khớp ra tôi có thể quan sát thấy là cái mũi xa ở cái răng 6 đây nó có cái nó bị cản trở cắn và tôi phải chỉnh cái đấy. This is the X-ray at the beginning, Đây là phim X-quang trước lúc bắt đầu. and this is the X-ray after closing the spaces. X-quang sau khi đóng khoảng, sau khi nhổ răng và đóng khoảng.
check the parallelism of the roots. Kiểm tra tất cả các cái sự song song của các cái chân răng. Two wires, 20 by 20, Nhớ là với can này tôi mới chỉ dùng and the hai stainless steel. And as you can see there, the cái parallelism is perfect. sự song song của các cái chân răng rất là tốt. The reason being is that all the time I use interactive anterior, passive posterior, and I fill the slot, okay? The key point here was the 20 by 20 all the time when I was retracting the cospits. So look at this. Look at the parallelism between the cospit and the second bicuspid. Chúng ta hãy nhìn cái sự song song giữa cái chân răng nanh và chân răng số 5. Okay. Cuspids are in class 1, cuspid in class 1, but here the inclination of the first molar is incorrect and the Chúng ta thấy second rằng là đây molar. răng nanh ở tương quan loại 1 nhưng mà cái độ nghiêng của cái răng 6 bên phải nó chưa được đúng. Reason being, because if you don't have extractions, this is the way it should be, that the distal cusp has to be 10 degrees, so it will set in the groove of the lower molar, but that's not the case. Right here, if you're going to leave Lý do that là 10 vì sao là degrees, nếu mà you will have an cái xa interference. của răng 6 trên nó sẽ xét ở cái hố giữa răng 6 và răng 7 hàm dưới đúng không ạ? So what I have to do is to rebut Nhưng these mà đây two. thì chúng ta nhổ răng và cái tương quan ở đây nó thay đổi nên ở đây tôi sẽ phải gắn lại cái răng 6 hàm trên này. And I want to end up like this with 0 degrees. Và như vậy thì cái góc nghiêng của cái răng 6 này nó sẽ là 0 độ chứ không phải 10 độ như cái lúc khớp This cạnh is này. what we want. Và đây là cái điều mà chúng ta muốn. At this point also, it was very important to coordinate the upper and lower arch Ở cái because điểm we này were thì cũng rất là already quan trọng in là chúng ta stainless sẽ steel phải wires. làm hài hòa giữa hai cái cung răng hàm trên và hàm dưới. This is the beginning of the patient, Đây là bắt đầu của bệnh nhân. and this is right now. Look at the corridors here, Bây giờ là cái lúc kết thúc, chúng ta hãy nhìn vào cái hành lang miệng hai bên. and look the smile here. Nhìn cái nụ cười. There we go. Midline perfectly on, Đường giữa and thì at vẫn this hoàn hảo. point, it was stainless steel upper and lower, and at this point, we made the decision what we want to do. Do we want to intrude the Đây là tôi sẽ có rẽ we đát want hàm to trên lẫn include hàm the dưới. incisor, or we want to exclude this one in order to achieve a greater smile line? So if you see, I showed the picture to the patient, and we decided that it looks much better like this. So what we did is the upper central incisor, left incisor, sorry, Bên phải in order to như the vậy là tôi same sẽ height chổi of the right. cái răng cửa bên trái để tạo nó đều. Check the molar now. I changed the inclination, Tôi đã got thay rid đổi of cái the độ nghiêng interference, của cái răng số 6. and now I have a perfect class 1 molar, Và đây tôi có cái tương quan loại 1 răng hàm. class 2 first molar, second molar, no interference, midline perfect, Đường both giữa toàn loại incisors 1 at răng same nanh loại height. 2 răng hàm. Và đường giữa thì thẳng hoàn toàn, không có Upper arch, cản lower arch. hàm trên hàm dưới. You already saw the x-ray, how the roots are perfect parallel. Chúng ta đã nhìn thấy trên phim là cái đường giữa nó cái chân răng nó song song cỡ nào. And there is the case. Và đây là cái ca lúc kết thúc. You're going to put separator solution.
Let it dry. để khô. These are the gauges that you're going to use to measure. Đây là các cái thước để đo khi chúng ta cắt. You can use any bonding material you want. Chúng ta có thể dùng bất kỳ cái hệ thống mắc cài hệ thống chất cắn nào. Okay, when you already have the models, you're going to trace the long axis. Khi trên mẫu thì ta sẽ thử vẽ cái trục của cái răng. And then you're going to trace the height that you want. Và xác định cái vị trí, cái chiều cao của vị trí của mắc cài của răng cắn. Then you're going to bond the bracket like you were bonding it directly in the mouth. Và chúng ta đặt mắc cài giống như là chúng ta đặt ở trên miệng. Don't forget to have the extras to see the long axis. Mình nhớ là chúng ta phải từ cái phía để cắn để ta nhìn được cái trục của cái răng. Now, the way I do it is I always start from second molar forward. Cái cách mà tôi làm là tôi cắn từ răng 7 chúng ta đi gần ra trước. And I have a little piece of wire or straight wire. If I want to put the brackets passive, I use the wire as a point of reference so I will change the height of the occlusion. Thì ở đây á, để mà tôi muốn rằng là cái ví dụ như tôi muốn rằng là cái dây cung nó cử động thì ở đây tôi sẽ đặt cái dây cung này để tôi đặt cái vị trí của mắc cài theo chiều cao trên dưới so với lại cái dây cung này. So you can see it there, how it looks. Các bạn nhìn thấy ở trên nó như thế này. And that this is sideways. As you can see here, the first molar, second premolar, and first molar, they're totally passive because I don't want to change the occlusion. Và đây là hoàn toàn là kiểu nó hoàn toàn là tự động, tức là cái chiều cao ở đây nó phải làm thế nào đấy để cho cái dây đi qua cái này nó không có bị di chuyển lên xuống, bởi vì tôi không muốn thay đổi tất cả là đằng sau. Như vậy. And you can see here how the second molar is inclined, and I use the wire as a point of reference because I don't want to extrude the molar. I just want to correct. Để nhân tự nhiên mà đây tôi sẽ phải chỉnh xoay, nhưng mà đây tôi cũng dùng cái dây cung này là cái mốc để cho tôi đặt cái vị trí mà để cho nó không làm trồi cái răng bệnh quá nhiều. So these these three here, they're going to stay exactly where they are, and when I pull this wire, you can see how it's going to correct the rotation. Thế là ở đây sau khi mà gắn nó thấy là cái răng bệnh sẽ được xoay trở lại. So we can see here how we mark. We start to put the brackets. Chúng ta phải We nhìn thấy bond. các cái đánh dấu trên mẫu để chúng ta đặt vị trí mắc cài. These are different examples. Các bạn ví dụ. So you're going to cure it, obviously. And then we're going to use two mount guards. Soft number 30. Ở đây thì chúng ta sẽ dùng hai cái ngắn gọi là nám, tức là nhất là cái nám mềm số 30. With the vacuum. Đầu tiên là tạo, tức là làm ép cái nám mềm này, thì sẽ ép thành không. So this is the first one. Đây là cái nám đầu tiên, là cái khay mềm. Or you can also use some silicone. Chúng ta có thể sử dụng một số các cái silicone chảy. You can do either one. Có thể dùng cái này hoặc cái kia, một trong hai. If you're going to put the guard, you have to put 2/3, one on top of the other. Sau đó thì ta sẽ làm thêm một cái nữa ở phía trên của cái nám mềm này. Or you can use this one. I think you have this also, no? The silicone. I like this one better. Kéo nín. After you're done, you cut it, you trim, you put it in cold water, just leave it for an hour or two, and that's going to melt the separator, and you will be able to remove it.
bỏ được cái khay ra khỏi mổ. Tức là khi mà như thế để cho cái hồ cái lòng mắc càng lấy được khay cùng mắc càng ra. So when I remove them, I go with the light again Khi mà lấy bỏ thì tôi sẽ chiếu đèn vào. to cure. And this is something I do. With a very scissors, very fine scissors, I made a hole. I'll show you. Right here, can you see? So when I remove, it will come easier, and it will get. Then, if you have sandblast, I sandblast to remove the excess of bonding material. Nếu mà có cái máy thử cát, tôi sẽ thử cát lại để mắc cài để nó sạch cái chất nào tôi làm lúc nãy trên máu. And either you using ultrasound or pure acetone, either one, to remove all the impurities. You can use just pure acetone. Then you're ready to go to the mouth, you promise that you always do. Etching. Then you're going to use a primer, any primer you use. So what I like to do is I prime the tooth and I prime a very thin layer in the base of the bracket. Now this is very important. I'm going to put one very little drop of flow paint, but it has to be flow, right in the center of the bracket, right here in the middle, in each tooth, a little bit of flow paint, very, very little in the middle. And then I'm ready to go to the mouth. And I'll do my body. So it's something like this. First I trace the model. Tracing the brackets. Make the tray. Are you ready? Almost. Etching. That's the flow paint. I'll leave it in the middle. Very little. And you go to the mouth and you cure, and that's it. Light cure. This is a video. It's the same thing.